Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sankhaya. Good evening, Sayadaw. Good evening, everyone. Before the Dhamma talk, may Sayadaw kindly give us the 3 refuges and the 5 and 8 silas. Chúng con xin kính lễ Ngài Sayadaw và chúng con xin kính chào toàn thể đại chúng. Trước thời Pháp thoại, chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi hoan hỷ truyền tam quy ngũ giới và bát quan trai giới cho chúng con. Sadhu, sadhu, sadhu. Tất cả chúng ta đọc theo Ngài Sayadaw. Aham bande. Aham bante. Saranena saha. Saranena saha. Panja silam. Panja silang. Athanga samanagadam. Athanga samanagatam. Uposatha silam. Uposatha silang. Dhammanyajami. Dhammanyajami. Anugahaṃ gaṭva. Anugahaṃ gaṭva. Silang detha. Silang detha. Me bande. Me bante. Dutiyampi. Dutiyampi. Aham bande. Aham bante. Saranena saha. Saranena saha. Panja silam. Panja silang. Athanga samanagadam. Athanga samanagatam. Uposatha silam. Uposatha silang. Dhammanyajami. Dhammanyajami. Anugahaṃ gaṭva. Anugahaṃ gaṭva. Silang detha. Silang detha. Me bande. Me bante. Tatiyampi. Tatiyampi. Aham bande. Aham bante. Saranena saha. Saranena saha. Panja silam. Panja silang. Athanga samanagadam. Athanga samanagatam. Uposatha silam. Uposatha silang. Dhammanyajami. Dhammanyajami. Anugahaṃ gaṭva. Anugahaṃ gaṭva. Silang detha. Silang detha. Me bande. Me bante. Dhammaham vadami. Dhammam detha. Amma bante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddham saranam gacchami. Buddhaṃ saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddham saranam gacchami. Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi dhammam saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Dutiyampi sangham saranam gacchami. Tatiyampi buddham saranam gacchami. Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami. Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami. Tatiyampi sangam saranam gacchami. Tatiyampi sangam saranam gacchami. Tisarana gamanam paribonam. Amapante. Panati bhata veramani sikkhapadam samadhiyami. Panatipata veramani sikkhapadam samadhiyami. Adena dana veramani sikkhapadam samadhiyami. Adina dana veramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchācara veramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchācara veramani sikkhapadam samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadam samadhiyami. Abrahmacharya veramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada veramani sikkhapadam samadhiyami. Musawada veramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthana veramani sikkhapadam samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadam samadhiyami. Vikala bhojana veramani sikkhapadam samadhiyami. Nacha Nacha Ida Ita Vadida Wadita Visuka Visuka Dasana Dasana Malaganda Malaganda Vilepana Vilepana Dharana Dharana Mandana Mandana Vibhusanatthana veramani sikkhapadam samadhiyami. Vibhusanatthana veramani sikkhapadam samadhiyami. Ojjasena mahasena veramani sikkhapadam samadhiyami. Ujjasayana mahasayana veramani sikkhapadam samadhiyami. Idam me punyam Idam me punyam asavakkayam asavakkaya vahang hotu vahang hotu. idam me silam Idam me silang nibbanassa nibbanassa pacayo pacayo hotu hotu. Tisranena saha banja silam Athenga samana gadam bosra silam dhamma sarudam gadva pamadena sambadeta. Amapante. Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Dear Sayadaw, we would like to invite Sayadaw to start the Dhamma talk. Today's topic is Buddhānussati quality, Phāgāvā. And we would like to invite Pante Phawara Dhammika to start the translation. Chúng con xin kính thỉnh Ngài Sayadaw từ bi bắt đầu bài pháp thoại. Chủ đề bài pháp thoại hôm nay là Ân Đức Thế Tôn. Và chúng con cũng xin kính thỉnh Pante Pháp Thắng từ bi hoan hỷ phiên dịch sang tiếng Việt cho chúng con. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay. Before giving a Dhamma talk, we will pay respect to Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Và trước thời pháp thoại thì tất cả chúng ta hãy đảnh lễ tới Đức Thế Tôn 3 lần. Cái tụng Namo Tassa.
Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Namo tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Okay. Today we will talk about the last quality of Buddha, Bhagavā. Itipi to Bhagavā, Bhagavā. Itipi, because of this and that reason, we will say soon. So Bhagavā, that Buddha is Bhagavā, named Bhagavā. Và thời pháp thoại tối hôm nay Sayadaw sẽ dạy cho chúng ta về ân đức Phật cuối cùng, đó là ân đức Bhagavā hay là Thế Tôn. Itipi so Bhagavā, Bhagavā. Và EBT là nghĩa là như thế nào, là ân đức Phật như thế nào, hồng ân như thế nào, thì về sau Sayadaw sẽ giảng cho chúng ta trong thời pháp này. Và ETB số Bhagavā, Bhagavā là ân đức Thế Tôn mà chúng ta sẽ học trong ngày hôm nay. So there are a few definitions. So we will start one of them. So Bhagavā is a kind of name which is superior, special, with the qualities. Và Bhagavā thì có một số ý nghĩa như sau, và Sayadaw sẽ giảng từng ý nghĩa một. Và Bhagavā cũng là một tên gọi, và đó là Bhagavā có nghĩa là siêu việt, là ưu việt, là tối thắng, và có những ý nghĩa khác nữa là gọi là Bhagavā. Bhagavā is the name of very respectable person, or the most respectable person of all being. Bhagavā là tên gọi hay là của một người mà đáng được tôn kính nhất trên thế gian, trên toàn có thế giới, toàn có chúng sanh, thì đó là tên gọi của một người cao thượng nhất trên toàn cõi thế giới chúng sanh. So there are four types of names, especially in the Pali language. Và có 4 loại tên, đặc biệt là ở trong ngữ pháp hay là văn phạm Pali. Number one is Avattika. We call Avattika. You may have difficulties to follow my sound. The name based on moments, based on period, like for the cows or oxen. So if it is very young, we call wicho, like that. So it is a baby cow. So after that we say Dhammo. Dhammo is a timid-ball cow. So a little bit older, you can start to tame. So at that time, the name changed from Vicha to Dhamma. So after that, when
old enough. So we call a Balibado. You may say bull, like that. So based on period, based on times, the name is changed, like a girl, lady, woman. So like boy, or guy, or man, something like that. So based on age, based on time, it is changed. So this kind of name is called Avotika. Và loại tên đầu tiên đó là Avotika. Avotika thì chúng ta có thể là khó mà đọc theo Ngài Sayadaw được, nhưng mà Avotika ở đây có nghĩa là đặt tên theo từng giai đoạn, từng thời gian khác nhau, thời điểm khác nhau. Ví dụ như là con bê con thì khi mà còn bé, cái giai đoạn còn bé thì gọi là con bê, mà khi mà cái đoạn mà nó lúc mà tầm trung thì nó gọi là bảo là con bò, có thể thuần hóa được, có thể dạy dỗ được, huấn luyện được, và khi mà nó lớn nữa thì gọi là con bò. Cũng như vậy, khi mà một người cũng vậy, khi cho từng giai đoạn, ví dụ như khi mà còn bé gọi là bé gái, khi mà trung tuổi gọi là cô gái, và khi một người khi mà lớn nữa thì gọi là phụ nữ, ví dụ như vậy. Hoặc là khi người đàn ông cũng vậy, khi mà còn trẻ thì gọi là bé trai, khi mà đến trung tuổi thì gọi là cậu trai, và đến khi mà lớn nữa thì gọi là đàn ông hay người đàn ông. Thì đó là những cái tên mà đặt theo là tùy thuộc vào những cái giai đoạn khác nhau, thì chúng ta sẽ đặt tên cho cái đối tượng đó tương ứng với những cái thời điểm, những cái giai đoạn. So Bhagavā is not this kind of name. Bhagavā is based on reason, based on quality the Buddha gets. Bhagavā thì tên này, ân đức này, danh hiệu này đấy là dựa trên những phẩm chất như ân đức, chứ không dựa trên những cái thứ theo thời gian. So number 2 is Lingika. So a kind of name based on appearance, based on something showing or appearance. So as an example, dandi. Danda is a stick. If someone, because of old age, walking a stick, so stick is called danda. So the person who hold stick is a dandi. Dandi means who has stick. So because of holding sticks, his name is the one who has a stick. So dandi, or the person with the stick. So another name is chatti. Chatta is umbrella. D is who has. E is who has. So the person with the umbrella. So because of holding umbrella, his name becomes chatti. So this kind of name is based on appearance. Bhagavā is not such a kind of name. Và đặt tên cách thứ hai nữa, đặt tên dựa theo cái ngoại hình, theo cái vẻ bề ngoài. Ví dụ như là cây gậy thì gọi là Danta, mà khi mà Danti là khi mà người già yếu phải cần cái cây gậy, chống cây gậy, thì lúc đó người đó gọi là Danti. Thì dựa theo cái người cầm cái gậy đó thì gọi là đặt tên thành Danti. Và tương tự như vậy, Chanda đó là cái cây dù, và cái người cầm dù là Chanti. Thì dựa trên người đó cầm cây dù nên đặt tên là người cầm dù, người cầm gậy thì đặt tên là người cầm gậy. Thì như vậy đặt tên theo cái ngoại hình, theo cái vẻ bề ngoài, cái gì mà cái hiện hữu bề ngoài. Còn đối với ân đức là Bhagavā, tên hay là danh hiệu Bhagavā là không phải như vậy. Number 3 is Nimetika. Nimetika is Nimeta Ika. Nimeta is a reason.
ika is which has. A kind of name which has reason. So some kind of name you can ask why you call this name. So you can ask. So this kind of name is called Nimetika. So as an example, in the Buddha's dispensation, so Te Wei Jo. So Te Wei Jo is two words are combining. Ti and Wei Ja. Ti is a tree. Wei Ja is knowledge. So three knowledge. If so, Ti Wei Ja. So, but if someone or one bhikkhu gained three kinds of knowledge, at that time his name become Te Wei Jo. The bhikkhu who has three Vijjas, who has three kinds of knowledge. So this name is based on reason, because of he gained three kinds of knowledge. His name become Te Wei Jo. So another name is Chala Benyo. Chala Benyo. Chala Benyo is Cha Abenya. Cha is 6. Abenya is a psychic power. If one bhikkhu gain six kinds of psychic powers, his name become Cha Benyo. So in between lies coming. So Chala Benyo. So means that the bhikkhu who has 6 Avenyas. So such a kind of name is called Nimetika. The name based on reason. The name which has reason. So this is a kind of name you can ask. Why do you call this name in this way? So Bhagavā is this kind of name. Have a reason. Và đặt tên theo cách nữa, đó là đặt tên theo là Nimitika, Nimitta và Nimitta và Ika là Nimitika. Và tên này là đặt dựa trên có những cái lý do. Ví dụ như là người đó, mình có thể hỏi tên người đó tại sao mà có cái tên này, lý do gì, nguyên nhân gì mà lại có tên như thế này. Ví dụ như trong thời Đức Phật có những vị tỷ kheo mà đã chứng được là ba minh hay là tam minh, thì ba Vijja, tí đó là ti Vijja, hay là khi mà vị đó mà đã chứng được tam minh thì đã có tên là Te Vijjo Bhikkhu, thì vị tỷ kheo đó là vị tỷ kheo chứng được tam minh. Còn ví dụ đó là lý do tại vì vị đó đắc được ba cái Vijja, ba minh, nên gọi là vị tỷ kheo này có tên là vị tỷ kheo tam minh hay là ba minh. Hoặc là Chalapanya là vị đó có chứng được lục thông, như là 6 thần thông. Thì cái lý do vị đó sau khi mà đã thực hành và chứng được 6 thần thông, thì đó là cái từ cha là 6, apinya là thần thông. Và khi đó hai từ này đã ghép lại với nhau thì phải đổi thành hai cái phụ âm ghép, đó là chữ L, thì Chalapinyo Bhikkhu. Thì đó là vị tỳ kheo mà chứng được lục thông. Thì khi đó là lý do sau khi mà chứng được lục thông rồi thì cái tên của vị này thay đổi. Cái tên vị đó thay đổi là có được cái danh hiệu đó, có được cái tên đó là có dựa trên cái lý do. Và cũng như vậy, ân đức danh hiệu Bhagavā hay là Thế Tôn là xuất phát cũng có lý do, cũng có nguyên nhân, nên mới được gọi là Bhagavā. So number 4. Number 4 is Adejja Samopana. Adejja Samopana in Pali. So this kind of name is without considering the meaning, without following
the meaning of the word. So just a name. So as an example here is showing Siri Vodako. Siri Vodako is Siri is a glory. Vodaka is who can increase. So who can increase glory. Next one, Dana Vodako. Dana is wealth. Vodaka is who can increase. Who can increase, who can develop wealth. So, but reality is a very poor person. So, not following the meaning of the word, but giving a name. So, this kind of name is called Vijjācaraṇasampanno. So, some people in Myanmar, so name, what is the name? Sukha. Sukha is happy, but really not happy. So this kind of name is Vijjācaraṇasampanno. So just giving a name, having a name, and not following the meaning of name. Because not this kind of name. Và đặt tên theo cách thứ tư, đó là, hay là gọi cách trong tiếng Pali gọi là Anicca-samuppanna, đó là đặt tên ngẫu nhiên mà không dựa trên bất kỳ lý do hay bất kỳ cái nguyên nhân nào, nên là gọi là Anicca-samuppanna. Và ví dụ như là Siri Vuttaka. Siri là gì? Siri là cái hào quang, ánh hào quang, cái sự vẻ vang. Vuttaka là có được hay là phát triển, hay là có được những cái ánh hào quang, cái sự hào quang, vinh quang. Còn Dana là sự giàu có, tài sản. Dana Vuttako đó là cái người mà có được nhiều tài sản. Nhưng mà tên này mặc dù là tên Dana Vuttako nhưng mà lại rất là nghèo. Mặc dù là tên là nhiều tài sản, tên là giàu có, nhiều tài sản, nhưng mà thực ra có thể là rất là nghèo. Và ở Myanmar, ở Miến Điện cũng vậy. Có những người đặt tên là Sukha là lạc. Nhưng mà tên thì là lạc, là Sukha, nhưng mà thực chất ra thì họ lại là người khổ. Nên cái tên này là đặt ngẫu nhiên, không có dựa theo bất kỳ cái lý do nào hay cái nguyên nhân nào, thì đó gọi là Anicca-samuppanna. Anicca-samuppanna thì đó là đặt tên ngẫu nhiên không có nguyên nhân. Còn đối với ân đức danh hiệu Bhagavā thì không phải như vậy. So the name of Bhagavā is Namatika, the name based on reason. So this kind of name, this name is not given by Mother Mahamaya, not given by Sugato Maharaja, father, not given by 80,000 relatives, not given by devas such as King Deva, Sandosita Deva. Và tên hay là danh hiệu Ân Đức Bhagavā này đó là Nimitika, hay là cái tên danh hiệu là có cái lý do, có nguyên nhân của nó. Tên này không được đặt bởi là Hoàng hậu Mahamaya, là thân mẫu của Đức Thế Tôn, hay là cũng không đặt bởi là vua Tịnh Phạn Sutthodana, hay là cha của Đức Thế Tôn. Và cũng không đặt tên này cũng không do là 80.000 thân quyến của Đức Phật đặt cho Ngài, mà cũng không phải là do chư thiên, hay là cũng không phải là do vua trời đặt hay là phong cái danh hiệu, đặt cái tên này cho Đức Thế Tôn. The name of Bhagavā is indeed because gaining omniscient knowledge, another body tree. Once he got, the Buddha gets, and the Buddha got this name Bhagavā, which is a kind of name based on reason. Và sự thực thì ân đức Bhagavā này đó là cái kết quả do một quá trình mà Đức Thế Tôn đã thực hành và đạt được đạo Phật quả chánh đẳng chánh giác tại dưới cây Bồ đề.
thì đó là cả một quá trình, đó là cái lý do nguyên nhân mà đây chính là gọi là Bhagavā hay là Thế Tôn. So based on this type of name, here in the commentary defined definition. So Bhagavā originally Vijjācaraṇasampanno. Vijjācaraṇasampanno become because of declension behind, Vijjācaraṇasampanno become Vijjācaraṇa. So you may heard some kind of name, Siali or Bhikkhus, Peññāva, like that. Originally Paññāvanda. So if I put into the declension, so Paññāva. In the same way like Chandima, you may know Bande Chandima or Seara Chandima. So originally Chanda and Imanda. So originally Chandimanda, but if into the declension become Chandima. So Vijjācaraṇa originally Vijjācaraṇa become Vijjācaraṇa. From the Vijjācaraṇa changed into Bhagavā. So originally Vijjācaraṇa become Bhagavā. So Vijja is a glory. Wa or Wanda is who has glory. So what kind of glory the Buddha has? So reaching paramis, achieving paramis such as dana, sila, etc., which can produce worldly happiness, mundane and supramundane happiness. Achieving, reaching paramis such as dana, sila, which can produce mundane and supramundane happiness. Because of this, the Buddha is a Vijjācaraṇa or Bhagavā who has glory. Và như vậy chúng ta cũng có phải hiểu về ngữ pháp Pali, đó là Pacchava. Pacchava ở đây đó là nó xuất phát từ hai từ đó là Pacha và Vanta. Và Pacha Vanta thì khi mà chúng ta chia từ theo ngữ pháp Pali thì trở thành Pacchava. Pacchava ở đây có nghĩa là đó là Pacha là cái ánh hào quang, và Pacchavanta là người có được cái ánh hào quang hay là có được cái sự huy hoàng, đó là Pacchavanta. Còn cũng như là Paññāva và Paññāvanta, và giống như là ngài Pante Chanima hay là Sayadaw U Janakābhivaṃsa, thì đó là bắt đầu từ hai từ Pali, đó là Chanda và Imanta, và Chanda và Imanta ghép lại thành hay là từ Chandimanta, hay là trở thành chia cái ngữ pháp theo ngữ pháp Pali declension, thì đó là Chandima, Pante Chanima. Và cũng tương tự như vậy, từ Pacchava hay là khi mà chuyển thành tiếp tục chia ra thì đó gọi là Bhagavā. Bhagavā đó là hay là gọi là Đức Thế Tôn, hay là Pacchava đây ý nghĩa là gì? Đó hay là Bhagavā ở đây có nghĩa là khi mà Đức Thế Tôn ngài đã chứng được, ngài có trong cái quá trình thực hành ba la mật, ngài đã đạt được, ngài thực hành giới sila và ngài có giới ưu việt, và tất cả giới định và trí tuệ ưu việt này đó là, và những cái dana bố thí, và những cái điều đó sẽ dẫn đến cho ngài có được những cái huy hoàng, có được cái hạnh phúc của cả siêu thế với cả hiệp thế lẫn siêu thế, thì đó chính là ân đức, là Bhagavā.
Okay, so if you want to have such kind of glories, so you can reflect this quality, Bhagavā. So based on your practice, less or much, you can gain those qualities. Also, you can incline to be Buddha or to have Buddha's qualities, at least some. So it is very good. Và nếu mà chúng ta muốn có được cái sự hạnh phúc, cái sự an lành như vậy, thì chúng ta phải cố gắng để thực hành bằng cái sự mà niệm ơn Đức Phật như vậy, thì chúng ta sẽ có thể hướng tới, ngay kể cả chúng ta muốn trở thành Đức Phật, hay là chúng ta muốn trở nên có được cái sự an lạc như Ngài, muốn được có được những cái ân đức như vậy, muốn được có được những cái phẩm chất, những cái pháp như vậy, thì chúng ta cũng có thể làm được, và chúng ta có hướng tâm tới và chúng ta bắt đầu thực hành những cái pháp đó để đạt được cái sự hạnh phúc, cái sự an lạc. Okay, we will move next definition. So next definition is Bhagavā. Bhagavā. Wanda is as you shall, who has. Bhagavad, 6 types. So first of all, we may translate. Bhagavā is who has Bhaga. Who has Bhaga? What is Bhaga? There are 6 meanings or 6 things covered by Bhaga. So okay, later I will say about 6. Và Bhagavā ở đây có nghĩa là một cái từ đã chia rồi, và từ này là bắt đầu từ 2 từ Paga và Wanta như thường lệ. Wanta có nghĩa là người mà sở hữu, người mà có được, là Paga thì đây có 6 Paga chính, thì đó là Pagavanta hay là Bhagavā, đó chính là người mà sở hữu, người mà có, là 6 ân đức chính. Thì và Sayadaw sẽ giảng chúng ta thế nào là 6 ân đức ở đây. So number 1 is Aisariya. So Aisariya is I may translate authority. So I don't know very accurate or not. So authority. The Buddha has authority. Means that the Buddha can control. So have a controlling power. For what? For the own mind. So the Buddha can control. The Buddha has authority about his own mind. So it is very important. We should have this kind of ability, which we can control our mind. So if we can control our mind, so we have a very less problems. If we really can control, for example, everything will be easy. So you may practice Anapanna, breathing meditation. So you're trying to keep your mind here, is to know in and out breath. But it is not easy, especially if you have not practiced yet. So to control our mind, to focus on the object what we wish, so it is not easy, but the Buddha has. So this kind of quality is called Aisariya, one of the 6 of the meaning of Bhaga. So the Buddha has controlling power about his own mind. Okay. Và một trong định nghĩa của Bhagavā đó là
Isariya ở đây có nghĩa là sẽ đo dịch là tự chủ. Tự chủ có nghĩa rằng Đức Phật là Ngài có thể tự chủ tâm của chính Ngài. Có nghĩa là đó gọi là Isariya. Thì Ngài là người, Ngài có thể kiểm soát được tâm của Ngài. Nhưng mà chúng ta thấy cái kiểm soát tâm hay tự chủ tâm của mình ở đây rất là quan trọng. Như chúng ta thấy nếu khi mà chúng ta hành thiền Anapana, chỉ cần nếu mà tự chủ được tâm thì chúng ta có thể giữ tâm trên hơi thở một cách dễ dàng. Nhưng mà cái vấn đề ở đây không phải đơn giản như vậy. Tâm không có theo như chúng ta mong muốn, và đó như mà Đức Phật thì Ngài lại có là Isariya, Ngài có thể tự chủ được là tâm của Ngài. Và chúng ta thấy là chính vì thế nên là gọi là Isariya là một trong 6 cái định nghĩa của Bhagavā. Another definition of Isariya is which can fulfill about the worldly things. So here mentioned, such as if he wished to be small, very small about his body, so he can make his body very, very small. So if the Buddha wishes to be very, very big, so he can make it. So the biggest being mentioned, the Buddha mentioned, named Rahu, very, very big being. So Rahu thought when he approached to the Buddha well looked up him because Rahu is a kind of deva who is a very, very big body. So, but the Buddha can create his body bigger than Rahu. So, based on Buddha's wish, the Buddha can be very small. One time, Buddha Brahma did competition, a kind of playing, a kind of game. They're trying to play. So hide and seek. So Brahma hide. First of all, the Buddha can see easily where you are. So after that, the Buddha hide. So the Brahma cannot see. So the Buddha can make his body very small, or even to be disappear. So about the worldly things, he have authority, he can control everything. So this is a kind of quality is called Isariya, one of the 6 of Bhagavā. Và có 2 định nghĩa nữa của Isariya. Và đầu tiên đó là Isariya, đó là tự chủ. Và Isariya đây là tự chủ. Ngài tự chủ được các pháp tam giới. Ví dụ tự chủ về pháp và tam giới ở đây là gì? Đó là Ngài có thể dùng những thần thông. Ngài có thể muốn làm cho thân nhỏ rất là nhỏ cũng có thể làm được, và nhỏ đến mức có thể biến mất luôn cũng được. Và Ngài có thể làm cho thân trở nên rất là to khổng lồ cũng được. Và ví dụ như là trong trường hợp mà chúng ta thấy một cái chúng sanh, đó là một cái vị thiên, đó là tên là Rahu nghĩa là một vị chư thiên có cái thân hình rất là lớn, vô cùng là lớn. Thì Rahu mình nghĩ rằng là thân hình của Rahu là lớn nhất rồi và lớn hơn cả Đức Phật nữa. Nên mà khi mà Rahu tới gặp Đức Phật ấy, thì Đức Phật phải nhìn lên và phải tôn trọng vị ấy. Nhưng mà Đức Phật có thể hóa ra thân hình của Ngài lớn hơn cả Rahu nữa. Thì đó là trường hợp mà Đức Phật có thể làm cho thân của Ngài nhỏ, thật là nhỏ, và lớn, thật là lớn cũng có thể làm được. Và khi mà trong trường hợp của Phạm Thiên là Bhaga Brahma, Phạm Thiên Bhaga này thì lại muốn tới, và vị đó vị nghĩ là vị rất là giỏi, và vị đó muốn là thách thức với Đức Thế Tôn rằng vị ấy muốn trốn tìm để trốn đi mà để Đức Phật không thể tìm thấy được vị đó. Và vị đó trốn nơi nào, bất kỳ nơi nào vị đó trốn đi, thì
nghĩa là giống như một trò chơi trốn tìm vậy. Thì vị Phạm Thiên Bhaga này trốn ở nơi nào, Đức Phật cũng đều tìm thấy được vị đó, rất là nhanh chóng có thể tìm thấy được vị đó. Nhưng mà Đức Thế Tôn ngài trốn, đến lượt ngài trốn thì Phạm Thiên Bhaga này không thể thấy được Đức Thế Tôn ở đâu. Thì đó là những cái năng lực của những gọi là tự chủ về tam giới. Đó là ngài có thể hóa hiện những thần thông, ngài có thể hóa thành thân lớn thật là lớn, và nhỏ cũng có thể là thật là nhỏ, và có thể thậm chí là biến mất luôn. Thì đó gọi là Isariya, một trong 6 ân đức chính của Bhagavā. Yes, so playing hide and seek is a very long tradition, a very long tradition. So Buddha, even Buddha and Bhagavā, so showing powers, playing this game for the benefit of especially Bhagavā. Và như vậy chúng ta thấy rằng cái trò chơi trốn tìm này là một cái trò chơi có cái chuyện rất là cổ xưa rồi, đúng không? Một trò chơi này ngay cả Đức Phật và Phạm Thiên Bhagavā cũng đã chơi trò chơi trốn tìm này. Và khi chơi trốn tìm này là thực tế ra là cho cái sự lợi ích, cái sự tấn hóa của chính vị Phạm Thiên Bhagavā này, vị Bhagavā Brahma này. So I heard in Myanmar some people they want to disappear their body. They want to make their body disappeared. So those people recite one stanza when the Buddha, what the Buddha recites when the Buddha hiding. Really disappear or not, I don't know. Okay. Và Ngài Sayadaw có nghe rằng ở Myanmar, ở Miến Điện ấy, là có một số người họ là cũng muốn để cho họ biến mất, cái thân của họ biến mất, và họ cũng tụng một cái câu kệ giống như khi mà Đức Phật đã tụng câu kệ khi mà ngài biến mất, trong cái lúc mà đang trốn tìm với vị Phạm Thiên này. Thì là người Miến họ cũng tụng cái câu kệ giống như là Đức Phật vậy, nhưng mà họ có biến mất hay không á, Sayadaw cũng không có biết. So second thing of the meaning of Bhagavā is Dhamma. Dhamma here means Lokavidū Dhamma, supramundane Dhamma, means four mega, four phala, Nibbana as a object, altogether 9. So the Buddha has. Because of this, the Buddha is a Bhagavā, who has Bhagavā. So who has 9 supramundane Dhamma. Và định nghĩa thứ hai đó là Dhamma hay là chánh pháp, thì là Đức Thế Tôn là ngài có cả 9 cái pháp siêu thế, đó là Lokuttara Dhamma. Thì đó là gì? Đó là 4 thánh đạo, 4 thánh quả và niết bàn. 4 thánh đạo, 4 thánh quả và niết bàn là 9 pháp siêu thế, và Đức Thế Tôn, Đức Phật là ngài có được cả 9 cái pháp siêu thế này, nên là hay là 9 cái Bhagavā này. Thì đó vậy, chính vì thế gọi là Bhagavā. So next one, third thing is yasa. Yasa is fame, being famous. So the Buddha's fame is very pure, which the Buddha gain according to quality. Which can separate 3 world, human, Deva, Brahma. So some people are also famous, but not based on reality, not based on real quality. But the Buddha's
fame is based on real quality, based on reality. So also spreading the real world, not just in the human realm, not just in the Deva realm, until the Brahma realm. The Buddha is very purely famous, based on real quality. So it is called Yasa. So Bhagavā, who has Bhaga. So the that then of Bhaga is Yasa, fame. Định nghĩa thứ ba của Bhagavā đó là Rasa. Rasa ở đây nghĩa là tiếng tốt lành hay là tiếng tốt, tiếng thơm. Thì Đức Phật Ngài có tiếng thơm, tiếng tốt lành, tiếng tốt thanh tịnh này là lan tỏa khắp tam giới. Khắp tam giới ở đây có nghĩa là cả về cõi người Ngài nổi tiếng tốt của Ngài lan tỏa khắp cõi nhân loại và cõi Dewa, chư thiên và thậm chí lên tới cả cõi Phạm Thiên, Brahma. Thì tiếng tốt, tiếng thơm thanh tịnh của Ngài đã lan tỏa khắp cả tam giới, đến khắp mọi nơi. Và chúng ta thấy rằng có một số người họ cũng nổi tiếng, nhưng mà cái nổi tiếng này không dựa trên những cái phẩm chất thực sự của họ ấy. Nhưng mà đối với Đức Phật, Ngài nổi tiếng hay là Ngài tiếng tốt của Ngài, tiếng tốt lành của Ngài được lan tỏa khắp tam giới, đó là do những cái phẩm chất, do những cái pháp của Ngài thực sự có. Đó chính gọi là rasa, hay là một trong gọi là Bhagavā đó là người có được Bhagavā đó, hay là những phẩm chất đó, tiếng tốt lành đó. Thì tiếng tốt lành của Đức Phật là lan tỏa lên khắp tam giới, không chỉ là cõi người mà cả cõi chư thiên, Dewa và cõi Phạm Thiên. Tiếng thơm của Ngài, tiếng thơm thanh tịnh của Ngài được lan tỏa khắp khắp tam giới, mà do chính là những phẩm chất, những pháp của Ngài thực có nên gọi là Bhagavā. So the Buddha's fame is very pure. So based on real quality. From the Bodhisattva life, 1 year before Buddha, so 7 years before Buddha, so until being Buddha. So within this period, 7 years, the Mara following Buddha to see fault, Buddha's fault, or Bodhisattva's fault. So, although being seen by the Deva Mara to see fault, so the Mara cannot find Buddha and Bodhisattva's fault. So that means the Buddha is very pure. So based on reality, even Deva, powerful Deva, cannot find the Buddha's fault. Và tiếng tốt lành của Đức Thế Tôn, của Đức Phật thực sự là tiếng tốt lành thanh tịnh do chính Ngài có được, Ngài đạt được. Như là trước khi mà Đức Phật thành đạo thì lúc đó là 7 năm trước khi mà Ngài còn đang là Bồ Tát, thì khi đó là Ma Vương Maradeva, là Ma Vương là đã theo Ngài dòng dã 7 năm liền để tìm lỗi, để bắt lỗi Đức Bồ Tát. Nhưng mà 7 năm liên tục như vậy mà Ma Vương không thể nào mà tìm được bất kỳ cái lỗi nhỏ nào ở tại nơi Đức Bồ Tát, và sau này là trở thành, khi mà Ngài trở thành Phật cũng vậy. Thì đó là ngay kể cả khi những cái chư thiên mà có những cái oai lực, có những thần lực lớn như vậy mà đi tìm lỗi để bắt lỗi Đức Phật mà cũng không thể tìm ra, cho dù chỉ là những lỗi nhỏ. Thì chính vì thế là tiếng tốt lành của Ngài là thanh tịnh và do chính Ngài có được, do phẩm chất hay là những cái pháp do chính Ngài có trong Ngài. So next one, previous talk, previous saying little wrong. 60 years before Buddha, 1 year after Buddha, so altogether 7 years. Okay. Sẽ đo đính chính lại một chút, đó là
là 6 năm trước khi thành Phật, và 1 năm sau khi Ngài thành Phật rồi, là chứ không phải là 7 năm trước khi mà Ngài thành đạo quả Phật. Thì đó là như 6 năm 7 năm, nhưng mà 6 năm trước và 1 năm sau khi Ngài đã thành Phật thì Ma Vương theo Ngài là 7 năm, nhưng mà là như vậy. Yes, Bante. Next one is Siri. I don't know how many. Aisariya Dhammayasa Siri. Number 4. So fourth things of Bhagavad is Siri. We may translate glory. So something beautiful about the body, handsome about the body. So for the Buddha's body, so body, limbs, everything is complete. So which can cause clearness of everyone's eye. So some people want to see good appearance, want to focus on the good appearance. For those, the Buddha's body is complete. So all body limbs are very suitable, not like normal people. Like we want to have a black hair, but hair is white, gray, like that. So we don't want to have a mustache, beards, but grow easily. So maybe something we wish different. So body appearance become different. So it is possible. So for the Buddha, so every body or body limbs are nice. So whoever see the Buddha, so their eye become clear. Eye clear means their mind become very pure, very clear. So that means very good to see. So this kind of quality is called Siri. The Buddha has Siri. So for the things of Bhagavad. Và tới định nghĩa thứ tư của Para, đó là Siri. Siri hay là sự lộng lẫy hay là hào quang, đó gọi là Siri. Và cái hào quang, cái sự lộng lẫy là dạng này là bắt đầu từ lá, xuất phát ra từ thân của Đức Phật. Và do Ngài có là tất cả những cái chi là hoàn hảo, là tuyệt vời, là đẹp, và rất là khả ái cho tất cả chúng sanh mà nhìn ngắm vào. Thì khi bất kỳ ai đó, chúng sanh nào, bất kỳ ai cũng vậy, đều muốn nhìn những cái thứ khả ái. Và những cái thứ khả ái tối thắng ở đây đó là được ngắm nhìn thân của Đức Phật. Và thân của Ngài tất cả do phước báu nên tất cả thân phận, tất cả các chi của Ngài là đều đầy đủ, là hoàn hảo, là lộng lẫy. Thì như vậy bất kỳ chúng sanh nào được nhìn ngắm Đức Phật đều làm cho mắt của họ trở nên trong sáng. Mắt trong sáng ở đây thực ra là gì? Đó là cái tâm của họ trở nên trong sáng, trở nên an bình. Nên là cái điều rất là lợi ích khi mà chúng sanh được nhìn ngắm, được chiêm ngưỡng thân của Đức Phật. Mặc dù chúng ta thấy rằng, ví dụ như là chúng ta là người, chúng ta muốn những cái thứ thân đẹp, muốn được đẹp, nhưng mà nó không theo chúng ta, không theo ý muốn của chúng ta. Chúng ta muốn có tóc đen nhưng mà tóc cứ trắng. Chúng ta không muốn có râu, không muốn có ria, nhưng mà râu và ria vẫn cứ mọc. Thì đó là nó không theo những cái thứ chúng ta mong muốn. Còn Đức Phật thì không. Ngài có hoàn hảo, tất cả các chi đều hoàn hảo, tất cả những thân phận đều đầy đủ hoàn hảo và khả ái cho tất cả chúng sanh. Ai mà muốn chiêm ngưỡng thân hình bề ngoài của Ngài, nó rất là lộng lẫy, rất là đẹp, và làm cho mắt của người ta trở nên thanh tịnh, trở nên trong sáng. Mắt thanh tịnh và trong sáng ở đây thực ra đó là trở nên cái tâm của họ trở nên thanh tịnh và trong sáng. Thì đó chính là một gọi là Siri, một trong 4 cái định nghĩa của Bhagavā là ân Đức Phật. The next one is Karma. Karma is usually translated wish. So that means the Buddha can get
according to his wish. So whatever benefit he wished to bring for oneself, for the others, it can help, can complete. So because of this, the Buddha has this bhagga, fifth things. So for the normal people, sometimes, although we wish to do something, we don't have ability. We are lack of. So the Buddha is not like that. Whatever wish the Buddha has can complete. It is a wish. Okay. Yes. Và một định nghĩa nữa của Bhagavā đó là Kama. Kama ở đây được dịch đó là cái sự nguyện ước, và đây là nguyện ước thành tựu. Thì bất kỳ nguyện ước nào mà Đức Phật Ngài nguyện cho bản thân Ngài và cho chúng sanh khác, thì tất cả những nguyện ước đó đều có thành tựu. Thì như chúng ta thấy rằng nhiều người khi mà mình nguyện một điều nhưng mà không nó ngoài khả năng của mình, thì người đó cũng không thể nào đạt được những cái thứ như mình nguyện ước. Nhưng mà Đức Thế Tôn khi Ngài nguyện bất kỳ điều gì, Ngài mong muốn bất kỳ điều gì, thì điều đó sẽ đều thành tựu như ý muốn. Thì hay là Ngài mong muốn, Ngài nguyện cho chúng sanh nào đó, thì cái lời nguyện ước của Ngài cũng sẽ được thành tựu. Và như vậy, chính vì thế gọi là Kama, hay là nguyện ước thành tựu, hay là đó là một ân đức định nghĩa thứ 5 trong cái 6 cái định nghĩa của Bhagavā. So number 6, the last one is Payata. Another name is maybe familiar with you. Sammāvāyama, right effort, which is the cause of respect of all beings, of all the world. So some people, although they have a lot of quality, some are because of their karma or because of their parents, relatives, they have this kind of qualities, but they don't have a respective efforts. But for the Buddha, not just because of his karma, not just because of paramis he had fulfilled. Presently, he had made effort, enough effort, respectable effort, like to gain omniscient knowledge. So the Buddha have practiced 6 years, like near to die. So this kind of effort he had done. So it is the cause of respect. So some people respect the Buddha because of his effort, right effort. So this kind of quality is called Payata or Sammāvāyama, right effort. Và một trong định nghĩa cuối cùng, định nghĩa thứ 6 của Bhagavā, đó là Payata. Payata hay là sự tinh tấn không ngừng, nhưng mà chúng ta thường quen gọi là hay là Sammāvāyama. Sammāvāyama ở đây cũng là Payata. Thì đó là gì? Đó là cái sự tinh tấn không ngừng. Đó là Đức Phật Ngài không chỉ là dựa Ngài nổi tiếng hay là nhiều người biết tới, nhiều người cung kính Ngài là vì ba la mật parami hay là do karma, do nghiệp của Ngài, mà do chính cái sự tinh tấn của ngay trong cái đời này mà cái sự tinh tấn của Ngài được chúng sanh, nên sự tinh tấn không ngừng nghỉ này mà được chúng sanh cung kính Ngài. Đó là trong những 6 năm khi mà Ngài thực hành khổ hạnh như vậy, Ngài thực hành trước khi mà được chứng được là tuệ toàn giác, chính đẳng chánh giác, là Ngài đã thực hành đến lúc mà thậm chí là gần chết, có nghĩa là có thể thực hành tinh tấn đến mức mà có thể đến mức như vậy. Và trong 6 năm liền, chính vì thế sự tinh tấn này là do chính Ngài tinh tấn không ngừng nghỉ, và có những người họ có cái sự cung kính của người khác, còn có thể là do cha mẹ hay là do những cái thứ khác mà có được. Nhưng mà đây Đức Phật là Ngài có được ân đức này là do chính cái sự nỗ lực không ngừng nghỉ của Ngài, nên gọi là Payata hay là
gọi là Sammā sự tinh tấn không ngừng nghỉ. Đó là một trong những ân đức của Bhagavā. So altogether 6. These 6 are covered by Bhagavā. So generally we may translate Bhagavā as glory. Why is who has Bhagavā, who has Bhagavā, who has 6 qualities. On account Aisariya, authority or controlling powers, Dhamma, Yasa, Siri, Kama, Payata, altogether 6. Yes. Và Bhagavā ở đây đó là 6 ân đức, 6 ân đức chính, đó là bao gồm, bây giờ Ngài Sayadaw sẽ tính cho chúng ta, đó là Isariya hay là tự chủ, Dhamma là chánh pháp, và Yasa đó là cái sự hào quang lộng lẫy, và Rasa và Siri, và Kama là nguyện ước thành tựu, và Payata là tinh tấn không ngừng nghỉ. Thì tổng cộng là 6. Rasa là tiếng tốt lành, tiếng thơm, tiếng thanh tịnh. Thì tổng cộng là 6 cái định nghĩa hay là 6 cái tên gọi của Bhagavā. Okay, we should stop based on time. So Yes. we'll go to interview. Và theo thời gian thì bây giờ chúng ta sẽ đã đến hợp thời và chúng ta sẽ dừng thời pháp ở đây và chúng ta đến phần trình pháp. Yes. Yes, Monday. Nam mô Buddhaya, Nam mô Dhammaya, Nam mô Sankhaya. Thank you, Sayadaw, for your wonderful Dhamma teaching. Now it's time for questions and answers. Please send your questions to our chat box, Google Doc, and we will send the questions to Sayadaw. If the time is still available, we will invite you to raise your hands to ask Sayadaw directly. Bây giờ đã đến giờ phần hỏi đáp. Ban tổ chức xin quý vị gửi vô câu hỏi vào chat box, Google Doc và ban tổ chức sẽ chuyển đến Ngài Sayadaw. Nếu thời gian cho phép, ban tổ chức sẽ mời đại chúng đặt câu hỏi trực tiếp với Ngài. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante, so I read in the question in Vietnamese first, Bhante, and then I will translate into English. Câu hỏi đầu tiên, câu hỏi đó là của hành giả Hiền Tuệ. Con kính đảnh lễ Ngài và chư Tăng. Hiện tại con đang thực hành thiền với đề mục chính là hơi thở Anapanasati. Tuy nhiên, khi con đổi từ oanh y ngồi sang đi, tâm con lại thường hướng tới niệm ân Đức Phật Buddho một cách tự nhiên. Xin Ngài dạy cho con nên tác ý hướng tâm về đề mục chính là hơi thở trong lúc đó hay cứ để tự nhiên niệm Buddho trong lúc đi ạ? Sau đó, I am practicing, the main object is Anapanasati, but when sitting meditation, but when I standing up, I do working meditation, and my mind eventually switches into Buddhānussati, Buddho. And in this case, should I come back to Anapanasati or I just follow Buddhānussati? Usually, if your meditation method, main meditation method is Anapana, once your mind is okay, so you should come back to Anapana. But if your main meditation is Buddhānussati, you can continue Buddhānussati. So generally like that. But sometimes you can also do. If a Buddhānussati is very good to practice, so you can go until your mind is powerful, having concentration. So after that, you can come back to breathing. So normally, if you are good in one meditation, so can be good in another meditation. Và nếu mà trong cái trường hợp mà nếu đề mục chính của quý vị là đề mục thiền gì, thì nếu mà đề mục thiền chính là đề mục thiền hơi thở, thì khi mà hành niệm ân Đức Phật mà tâm trở nên lắng xuống, tâm trở nên yên tĩnh và an bình, thì lúc đó bắt chuyển sang đề mục chính, đó là đề mục hơi thở.
Mà nếu mà đề mục thiền chính, đó là đề mục Buddhānussati, niệm ân Đức Phật, tí quý vị tiếp tục niệm ân Đức Phật, tại vì niệm ân Đức Phật là đề mục chính. Nhưng mà thường thì cái đề mục thiền nào tốt ấy, thì nó sẽ hỗ trợ cho cái đề mục thiền khác. Và cũng như vậy, đó là khi mà niệm ân Đức Phật mà đến tới khi mà tâm trở nên lắng xuống, yên xuống, trở nên có định, thì lúc đó đề mục thiền chính là hơi thở, thì quý vị có thể quay về niệm hơi thở là đề mục thiền chính. Từ hành giả Nguyên: thưa Sayadaw, như những gì con được biết, chúng ta chỉ có thể thấy mọi thứ như nó vốn là khi chúng ta đạt được an chỉ định. Tuy nhiên chúng ta không có an chỉ định thì liệu có thể thực hành thấy mọi thứ như nó vốn đang là hay không? Khi biết sân, khi con sân có biết là sân, khi tham biết là tham. Có tâm tham không thay đổi, điều chỉnh trạng thái. Khi có tham thì mình muốn thay đổi trở nên vô tham, khi sân thì trở thành không, điều chỉnh thành không sân. Thay vì thế chúng ta để thấy mọi thứ diễn ra theo nhân duyên của nó, không tác động vào. Nếu thực sự hành theo cách như vậy, liệu có thể đúng pháp hay không? Con xin cảm ơn Ngài Sayadaw. Sayadaw, I heard that when only the people, only one who has concentration can know and see things as they really are. But in the case of I have no concentration, no jhana, no samadhi. So can I also see the things as they really are? Like I see dosa is dosa, I see like loba is loba, and because of that I change from dosa into adosa, I change loba to aloba. So is that also I am seeing the things as they really are? Yes. Yeah, some kind of reality you may see. So you can see that not only that, even nature, dukkha, some of them you can see, but not continuously, not powerfully. So like walking and running. So yeah, moving forward, but it is different. Running has power and fast. Walking is no power, slow. But moving forward is the same. So like that, if someone has a concentration, they have a power, they are fast. So not interrupted by something. If someone not have a concentration, usually they don't have power, they are slow. So it can be different. Yes. Và đúng như vậy, thì khi mà quý vị có làm thực hành như vậy thì quý vị có thể biết được, khi mà không có định thì quý vị thực hành như thế có thể biết được một phần nào đó của những thực tính pháp, một phần nho nhỏ thôi, không biết được liên tục. Thì Sayadaw lấy một cái ví dụ như là cái năng lực của cái đi bộ và cái sự chạy. Đi bộ và chạy thì đều tiến về phía trước, nhưng mà đi bộ thì không thể nào mà so sánh, không có cái năng lực, không có cái sức mạnh giống như là chạy vậy. Cũng như vậy, khi mà hành như vậy thì quý vị cũng có thể thấy được phần nào đó của anicca, dukkha, anatta, khổ, vô thường, vô ngã, nhưng mà không thể nào thấy được một cách liên tục, không thể nào thấy được một cách mạnh mẽ, sắc bén được. Bởi vì cũng như là cái chạy thì cái năng lực của chạy, sức mạnh của chạy là hơn là đi bộ, nhưng mà nó đều cùng cái mục tiêu, cùng thấy rằng đó là tiến về phía trước. Nên là khi mà có được định, có được samadhi, có được định thì sẽ thấy được các pháp như pháp đang là, thấy được cái sâu sắc, thấy được một cái rõ ràng. Còn khi mà chưa có định thì thấy nhưng mà không thể nào thấy một cái sâu sắc được. Cũng giống như là cái năng lực của cái sự đi bộ và chạy bộ vậy. Chạy bộ sẽ có cái năng lực, có cái sức mạnh hơn là đi bộ. Yes, từ hành giả Tuệ Quang: con kính chào Ngài. Thưa sư, con là Phật tử, hãy còn bận nhiều công việc của cơ quan nên tối về thì thường con lên phòng thờ ở nhà tụng 9 ân Đức Phật. Nhưng cũng có hôm bận và mệt con không lên phòng thờ ngồi tụng được, nhưng có lúc đó con chỉ niệm thầm trong tâm. Cách hành của con như vậy có đúng chưa ạ? Hay là con phải lên phòng thờ để ngồi để niệm ân Đức Phật?
Con kính chiên Ngài Sayadaw. Sayadaw, I am a lay people, I am a layman, lay devotee, so I have a lot of duties to do in the office. So at night, I came back to my house, and then I do Buddhānussati. I go to the Buddha shrine room and do Buddhānussati. But sometimes I feel very tired, so I just stay in my room instead of going to the Buddha shrine room to do Buddhānussati. So is that okay for me to do the Buddhānussati, recite a Buddha quality, night quality in my mind by sitting in my room? No need to go to the Buddha shrine room. Is that okay for me? Yes. So if you are a meditator, practitioner, so until before sleeping, once you wake up, you need to hold your meditation the whole time. So everywhere you go, everywhere you are in, so you need to practice. So shrine room is a good place. And so environment is good, but not mean only you can do in that room. If possible, you should do everywhere. Và nếu mà chúng ta thực sự là những hành giả đang thực hành thiền, thì trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy thì chúng ta phải duy trì cái đối tượng thiền, cái đề mục thiền mà chúng ta đang thực hành. Thì ở bất kỳ nơi nào hay bất kỳ nơi đâu, thì ở khi mà ví dụ như là hành thiền niệm ơn Đức Phật hay là hành thiền thì ở tại môi trường, tại cái phòng đó là phòng thờ Phật, thì đó là cái môi trường tốt. Nó có môi trường tốt để chúng ta hành thiền, đó là cái nơi tốt. Nhưng mà nếu mà khi mà chúng ta thực hành thì bất kỳ nơi nào chúng ta phải tập luyện, là bất kỳ nơi nào chúng ta cũng có thể hành thiền, không nhất thiết là cứ phải ở phòng thờ mới hành thiền được. Thì Sayadaw khuyên chúng ta rằng phải duy trì cái thời thiền, đó là trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy là duy trì hành thiền cái đối tượng thiền mà chúng ta đang thực hành, và cố gắng để thực hành ở bất kỳ nơi nào mà chúng ta có thể thực hành, không nhất thiết là phải tới phòng thờ. Yes. Từ hành giả không có ghi tên. Kính bạch Ngài, con đang gặp chướng ngại khi bắt đầu vào thời thiền. Khi con hướng tâm vào vùng giữa ở mũi và môi, con nhận thấy căng ở mặt, đặc biệt là điểm xúc chạm. Như vậy trước khi bắt đầu, con cần có phải thả lỏng toàn thân không, thưa Ngài Sayadaw? Xin Ngài chỉ dạy cho con. Sayadaw, I'm practicing Anapanasati, so when I focus on the breath in and out in the upper lip, and around the nostril, and then I feel that the tension on my face, and especially the tension at the touching point. So, do I need to relax my whole body before start to meditate? Do I need to relax my whole body before going to meditation? So can Sayadaw please teach me? So to relax the body, so may have two ways, bodily or mentally. So to do bodily, so you need to balance about you are standing, walking, lying down, and sitting. If it is balanced based on your energy, your condition, normally body is good. So it is a bodily relaxing. So mentally is if you can take a good object. So if you have a practice, you have an ability to keep your mind on the right object. So it can make a body relax. So because of this, if you do bodily posture in a balancing way, for the mind, if you can take breathing meditation, so if you can take the object well, so body will relax
no need to relax the body. So I don't know how to relax. Generally, I think you may pay attention body. So it is another meditation. If you have done past, maybe you may relax, but not for the new ones. So sometimes it can cause mixing, like anapana, bodily, paying attention to the body, like 4 elements. So become mixed. So for some, it can have problems like you have, like a tension, like that. So it is it is because of habit you have done, paying attention to the body. So even if you pay attention here, you happen to pay attention body instead of paying attention the breath. So not to have tension, you should pay attention, you should think about the breathing, about the air. You should not think about the skin, about the body. So here has 2 things. So based on you are thinking, it will be. If you think skin or body will have tension, the whole face. If you think about the breathing, it will be breathing. So you will forget about your body. So automatically can relax. Okay. Yes. Và như cái sự thư giãn hay thả lỏng ở đây, thư giãn ở đây thì Sayadaw có thấy rằng thư giãn ở đây là có 2 phần. Đó là thư giãn về thân và thư giãn về tâm. Thư giãn về thân là gì? Đó là khi mà chúng ta phải quân bình tất cả 4 cái oai nghi, 4 cái tư thế. Đó là tư thế đi, tư thế đứng, tư thế nằm và tư thế ngồi. Khi quân bình 4 cái tư thế này, và đó là một cái yếu tố để là thả lỏng, để thư giãn về thân. Và nữa chúng ta phải xem rằng về cái thân, về cái năng lượng của thân là chúng ta có bị mệt hay không, hay là có sức khỏe thế nào. Thì đó cũng là khi mà tinh tấn hay là thả lỏng về thân. Và nếu mà tinh tấn, cái sự thả lỏng hay thư giãn về tâm là gì? Khi mà tâm mà để trên một cái đối tượng đúng, đối tượng tốt đẹp, hay đến cái đối tượng thiền, thì đó khi mà tâm là hướng trên cái đối tượng thiền, đối tượng tốt, thì nó tự động tâm sẽ được thư giãn. Ví dụ như là khi mà hành thiền hơi thở, hơi thở mà chú tâm trên hơi thở là chú tâm tới cái vùng cái hơi thở đi ra đi vô, và hay là về cái không khí. Nếu mà chú tâm mà quý vị mà chú tâm đến cái phần hay là phần về da, hay là cái phần cảm thọ đó, phần da đó, thì tâm nó chuyển sang một cái đối tượng khác là đối tượng tứ đại, và như vậy thân có thể mặt nó trở nên căng cứng thay vì là thấy được hơi thở. Còn khi mà đổi sang đối tượng hơi thở không ấy, đối tượng hơi thở thì cái tâm chỉ biết hơi thở, thì tự động là tất cả những cái căng cứng, tất cả những cái về da, tất cả về những cái đặc tính nó sẽ tự động biến mất một cách tự nhiên khi mà quý vị chú tâm tới hơi thở. Và sau đó không có biết rằng quý vị đang hành thiền, cái thói quen là như thế nào. Ví dụ như một số người thói quen của họ là cứ đi quét cái thân chẳng hạn, thì khi đó họ sẽ nhầm sang một cái đối tượng đó là thiền tứ đại thay vì hành thiền hơi thở. Thư giãn như vậy thì họ sẽ trộn lẫn 2 cái đối tượng thiền, đó là đối tượng thiền hơi thở và cùng với cái đối tượng thiền tứ đại khi mà họ hành thiền như vậy. Thì nên là thư giãn ở đây khi đơn giản nhất, khi đó là quý vị để tâm trước lỗ mũi và biết hơi thở đi ra đi vô, và biết nó là khái niệm đó là hơi thở và đó là không khí, cái luồng không khí. Còn thay vì biết cái sự xúc chạm cái da hay là cái cảm thọ ở đó, thì biết mà da, biết cảm thọ sẽ làm cho một mặt trở nên căng cứng. Và khi mà biết hơi thở hay là biết những cái đối tượng thiền đúng, tốt, thì tự động là những cái căng cứng hay tất cả những cảm thọ, những cái đặc tính nó sẽ biến mất. Yes, câu hỏi từ cô tu nữ. Kính thưa Sayadaw, con xin Sayadaw chỉ dạy cho con ngồi thiền chú vào hơi thở vi tế, hơi thở cho nên rất là vi tế, cứ khoảng 20 phút, 30 phút thì tâm con an tịnh, thì con bị kiến cắn. Con bị như vậy suốt, giống như bị kiến cắn suốt như vậy thời gian dài, nên con không vượt qua được, khiến con phải xả thiền trong suốt ngày sinh hoạt. Mọi oai nghi đi đứng nằm ngồi thì con chú cho hơi thở vi tế rất là lâu dài và hoan hỉ. Kính mong Sayadaw có cách nào để vượt qua cái cảm giác đó không? Sayadaw, I am practicing Anapanasati and I can
when after sitting about 20 to 30 minutes, and my mind become calm, peaceful, and I can feel the piti and sukha. But however, at that time I will feel like something by me, like end by, like that, the whole sitting. So because of that sensation, like end by. Yeah. So because of that sensation, it can it make me difficult to overcome. So I need to standing up to do walking meditation. So when I doing the four posture, lying down, sitting, walking, standing, I still focus on the anapana. So May Sayadaw teach me how to overcome the sensation of that like end by. Yes. So it is a mind made because you are mind. So everyone has a body, everyone has a sensation. So if we can focus here, if we can think the breathing here, we will forget about the body. So you should not turn your mind towards the body. You should not think about the body. Only you should think breathing here. So not trying to go everywhere. So you will forget about the body. So some people say even in their body disappeared. So only breathing, only air they are seeing. So you should take the breathing as an object. So you should forget about the body. So if so, it will be disappeared. Yes. Và như cô thấy đó, khi tất cả chúng ta, tất cả mọi người đều có cái thân, và có cái thân thì sẽ có cảm thọ, mà nếu cái đó, tất cả những cái cảm thọ đó đều do tâm tạo ra. Và khi mà cô hướng tâm tới cái đó, nếu mà trong khi mà cô hướng tâm tới hơi thở thôi, chỉ thấy hơi thở thôi, thì tự động là tất cả những cái cảm thọ, những cái sensation nó sẽ biến mất. Tất cả những cảm thọ nó sẽ biến mất một cách tự nhiên. Và nếu mà khi mà cứ hướng tâm tới những cảm thọ đó, thì cảm thọ nó sẽ trở nên rõ ràng hơn. Và như Ngài Sayadaw khuyên, đó là khi mà hành thiền, ví dụ Anapanasati, niệm hơi thở, thì chỉ đơn thuần là hãy biết hơi thở, thì từ từ tất cả những cảm thọ trong thân đó, những cảm thọ giống như kiến cắn đó, mọi thứ như đó, thì nó sẽ tự động, nó sẽ mờ nhạt và nó từ từ nó sẽ biến mất đi. Nên là đối tượng thiền chính là rất là quan trọng, khi chỉ biết hơi thở đi ra và đi vô như vậy, và tất cả những cái cảm thọ nó sẽ tự động, nó sẽ biến mất. Yes. Câu hỏi từ hành giả Minh Trường: kính bạch Ngài Thiền sư, khi con hành thiền niệm hơi thở, khi thấy hơi thở của con trở nên vi tế, con hay gặp vấn đề rất là nhiều cảnh mà con chưa từng trải qua. Làm cho con rất bị phân tâm vào những việc đấy. Kính mong Ngài Thiền sư giúp cho con để vượt qua hiện tượng trên. This question from a layman Sayadaw. Sayadaw, I am practice meditation, Anapanasati, and whenever my breath becomes subtle breath, and then my mind is many things which is I never experienced before appear in my mind. Many images which is I never see before appear in my mind. So because of that, it keep my mind start to cannot concentrate well on the anapana. So may Sayadaw teach me how to overcome that. Yeah. So when the body is calm, when the mind is calm, breathing is subtle. It is usual. So if the breathing is subtle, so usually we need to improve our concentration, our mindfulness to know subtle breath. So in those time, so you should stay peacefully, calmly, even outside of meditation. So if you stay in this way, you can maintain your concentration. So when you are sitting, you may be able to know the subtle breath. So if you don't know,
just you should keep your mind here by thinking that there is breathing, there is air. So as long as you can keep it here, at least you are knowing very little. So it is enough. So you should do in this way. Meditation is we need to lead our mind to take object we wish. So we should not allow whatever object coming in our mind. So the object should be based on our attention. So our mind will turn where we wish. So you just think about the air, keep it here, think about the air. So the other object you should ignore. Yes. Yeah, that's the way. Yes. Và Ngài Sayadaw nói rằng khi mà hành thiền, khi mà tâm trở nên an tịnh, khi mà thân cũng trở nên an tịnh, thì lúc đó cái hơi thở vi tế nó sẽ xuất hiện. Và khi hơi thở vi tế trở nên xuất hiện như vậy thì Sayadaw khuyên rằng khi mà chúng ta phải tăng cái sức định, tăng cái chánh niệm lên, và khi biết cái hơi thở vi tế đó và biết liên tục, ngay kể cả khi mà chúng ta đi kinh hành hay là ngoài cái thời thiền ra, thì khi mà ngồi xuống thì hơi thở vi tế sẽ trở nên dễ dàng hơn khi mà quan sát cái hơi thở vi tế. Còn với nữa, khi mà hành thiền thì chúng ta không thể nghĩa là hành thiền thì chúng ta phải lấy cái tâm của mình dẫn dắt, hướng cái tâm của mình. Cái hướng tâm này rất là quan trọng. Thì tâm của mình hướng tới đâu, cái đề mục nào thì tâm sẽ đặt trên cái đề mục đó. Thì chúng ta đang hành thiền hơi thở là hướng tâm ngay tại đây và biết hơi thở. Và ngay kể cả khi biết hơi thở vi tế nhưng mà không biết được rõ ràng, thì lúc đó tâm cũng hướng về cái vị trí đó, vị trí ngay trước lỗ mũi này, tại vị trí đó, và biết được là đang có hơi thở đi ra và đi vô. Thì cho dù chúng ta biết ít hay biết nhiều, cũng để tâm biết đó, thì nó vẫn biết cái đối tượng là hơi thở. Và liên tục là biết như vậy. Và chúng ta phải quan trọng rằng chúng ta phải thấy rằng chúng ta hành thiền ở đây, hành thiền là không để tâm thích đi đâu thì đi, hay thích phóng tâm chỗ nào thì phóng tâm, mà hành thiền ở đây là mình phải có cái sự hướng tâm tới cái đối tượng đúng, hướng tâm tới cái đối tượng tốt, đó là cái đối tượng thiền. Đối tượng thiền của mình là đối tượng hơi thở, thì hướng tâm tới hơi thở ra, hơi thở vô, hay là tại cái chỗ này, cái hơi để trước cái môi trên và cái bên dưới cái chóp mũi đầy, và hướng tâm tới đó và biết rằng là có hơi thở đi ra và đi vô. Và đó, cái sự hướng tâm này là mình phải làm. Cái nghĩa vụ của cái hành giả là phải làm hướng tâm tới cái đối tượng thiền mà chúng ta đang thực hành, không mà chúng ta sẽ không cho phép là tâm của mình thích chạy chỗ nào, thích đi đâu thì đi. Đó là Ngài Sayadaw, đó là nó là cái cách mà để vượt qua được cái vấn đề này. Yes. Sayadaw, I practice Anapana, and then I often see the light appear, the light very bright. But when the light's very bright, I cannot see the breath anymore. So how can I come back to see the breath again? Or should I focus on the light only? So if the light is here, mixing with the breathing, so your mind may move automatically to the light. If so, you should allow. You can stay on the light. So if the light is not mixing with the breath, you should pay attention to the breath. You should not pay attention to the light here. Yes. Câu hỏi đây có nghĩa rằng khi con hành thiền thì con thường thấy hơi thở. Khi hành thiền hơi thở thì con thấy ánh sáng, và thấy ánh sáng rất là sáng, và khi đó thì cái tâm con tự động biết ánh sáng mà không thấy hơi thở nữa. Thì trong cái trường hợp này thì con nên thấy để hướng tâm tới ánh sáng hay là tới hơi thở? Đó là cái câu hỏi. Và Ngài Sayadaw trả lời rằng khi mà hành thiền niệm hơi thở Anapanasati, và khi mà thấy được cái hơi thở và cái ánh sáng nó hòa vào một, nó hợp lại với nhau vào ở ngay cái vị trí hơi thở ra, hơi thở vô này, ở ngay bên trên môi trên và vùng xung quanh này, thì lúc đó chỉ cái hơi thở và ánh sáng và hơi thở hòa lại là một, và tâm tự động bắt ánh sáng. Thì tại cái lúc đó thì có thể cho phép là để tâm an trú và biết ánh sáng.
Và nếu trong trường hợp mà ánh sáng với hơi thở vẫn chưa hòa vào với nhau, chưa là một, thì lúc đó phải vẫn giữ tâm trên hơi thở thay vì thấy ánh sáng. So the place only here to pay attention. Light may be a little bit bigger, but your main point, focusing point, should be here. If here, usually breathing or light, everything's okay. Normally, in the beginning, you may pay attention the breathing. Later, the light and breathing is together. The light and air is together. So at that time, you can move to light, or it will move automatically. It is better. So keep it, just stay there, absorbed into it. Và khi chúng ta thấy khi mà hành thiền như vậy, khi mà ánh sáng nó xuất hiện thì chúng ta lúc nào phải giữ tâm tại hơi thở, tại ngay vị trí này, vị trí trước, ngay chỗ lỗ mũi này, trước cái môi trên và giữa ở chỗ lỗ mũi này, ngay trước vị trí này. Đó là cái điều quan trọng. Ánh sáng nó có thể là lớn, ánh sáng có thể là to, nhưng mà tâm chỉ biết ở ngay tại vị trí ở đó thôi. Còn khi từ từ như vậy thì cái tâm mà hay biết cái hơi thở như vậy, từ từ ánh sáng nó với hơi thở nó sẽ là một. Và một số thì họ hướng tâm tới ánh sáng, nhưng mà thường khi để ánh sáng tự nhiên, tâm tự nhiên, ánh sáng tâm tự nhiên nó sẽ bắt ánh sáng, và ánh sáng nó xuất hiện ở đó, và tâm tự nhiên biết, từ từ nó sẽ chuyển sang biết ánh sáng một cách tự nhiên. Cái điều đó sẽ tốt hơn. Và khi mà thấy ánh sáng là cũng thấy hơi thở, và thấy hơi thở cũng thấy ánh sáng, thì lúc đó là ánh sáng và hơi thở nó hợp lại với nhau, hòa hợp lại với nhau, thì lúc đó là sẽ là tốt. Yes. Câu hỏi từ hành giả Diệu Như. Con xin đảnh lễ Ngài Sayadaw. Xin Ngài Sayadaw giải đáp cho con. Hàng ngày con thực hành thiền, nhưng con cũng tập bài Pháp Luân Công. Pháp Luân Công là gì nhỉ? Pháp Luân Công nữa. Có phải là khí công không? Vậy con có đi sai theo đường tà Pháp không ạ? Sư không biết Pháp Luân Công là gì. Pháp Luân Công có phải là khí công nhỉ? Sư dịch là khí công ha? Khí công, Pháp Luân Công. Có ai biết Pháp Luân Công là gì không? Có thể câu hỏi này có thể để sau. Sư không biết Pháp Luân Công là gì. Hành giả gì? Câu hỏi lặp lại. Từ hành giả Bích Huyền. Kính bạch sư. Kính mong sư hoan hỷ giải đáp giúp cho con những ý nghĩ bất thiện do tâm tham ái xuất hiện trong tâm mà mình không loại trừ được thì có tạo thành ý nghiệp hay không? Phải để sao để đối trị được với tâm như vậy? Yes. Sayadaw, I have like tanha, the akusala loba mind appear in my mind, so it is the akusala mind. So can the akusala mind become a karma that can give the result in the future or not? Or because so how can I erase? Yes, to overcome all those akusala, unwholesome mind, like tanha, loba. So let's say meditation. So if you are attaching into the people, living beings, you may need to practice asubha meditation, formless meditation. So you need to see dead body, different forms. You should mark as a repulsiveness, as a formless. So keep it in mind. Think always, stay with that object. It is one way. Another thing is a life body. So 32 parts. There are 32 parts in the body, like a hair, body, hair, nail, teeth, skin, flesh, sinew, bone, etc. So you recite and you trying to see in mind. So recite slowly, hair, body, hair, nail, teeth, hair, body, hair. If you know, you should go another one. So later you will be faster. So if I really improve, you will see directly all. So
like seeing with the eye. So if you can see in this way, you can reduce attachment to the people. So this is also one way. Another way is there are many bacteria in the body. So they are staying in the body. Some are dependent on bone. Some are dependent on bone marrow, sinew, flesh, skin. There are many fungus, or I don't know how to call it, insects. So they are staying in the body. They are using this body as a toilet. They are using this body as a hospital. They are hospitalizing in this body. So marrying, giving a bath. So full of dirty things in this way. So you should mark. You should think about those things as a repulsiveness. So if you stay in this way, so always very easy to see those things. So if you have this kind of perception as a foreignness, so you will not attach. You may discuss. So you may ask yourself, do you attach hair, or do you attach skin, or do you attach bone, do you attach stomach or intestines? So you can ask part by part. So this is the way to practice. Another way I will say later to remember for the translator. Yeah. Yes, sir. Và Sayadaw nói rằng khi mà có sự tham ái xuất hiện ở đây, tham ái vào cái gì? Ví dụ tham ái vào một ai đó, tham ái vào cái vật, một cái hiện hữu, một cái người nào đó, cái chúng sanh nào đó, thì để loại bỏ cái tham ái này thì có hai cái cách ở đây, đó là khi phải thực hành thiền, đó là thiền Asubha, quán bất tịnh, đó là bất tịnh trên cái xác sống, và bất tịnh nữa là bất tịnh dựa trên những cái xác chết. Và có bất tịnh trên cái xác chết Asubha ở đây là gì? Cái sự bất tịnh ở đây đó là phải thấy được cái xác chết và quan sát trên cái sự chuyển đổi từ những cái giai đoạn khác nhau của cái xác đó, và từ từ thấy đó là cái Asubha, thấy đó là cái bất tịnh, và chúng ta thấy từ từ chúng ta sẽ bớt được cái sự tham ái, cái sự dính mắc. Và nữa đó là quán cái bất tịnh trên cái xác sống, đó là gì? Đó là hành thiền quán 32 thể trược. Đó là chúng ta quán từ từ tóc, lông, móng, rồi răng, da, vân vân, từng cái thân phần một, từng những cái thân phần đó chúng ta quán và thấy được cái bất tịnh Asubha của nó. Và từng cái thân phần đó khi mà thấy trong tâm, chúng ta thấy được cái tóc hay là lông, tóc mà thấy rõ ràng như là ở trong tâm, giống như là chúng ta thấy bằng mắt thường vậy, bằng mắt vậy. Và tiếp tục chúng ta sẽ chuyển sang một cái thân phần khác, cái thể trược khác, thì cái tiếp tục như vậy. Và khi mà hành như vậy thì bắt đầu từ từ chúng ta sẽ thấy được là cái sự ô trược của cả cái thân này, chúng ta sẽ từ từ sẽ bớt dần cái sự dính mắc đi. Và một cách nữa, quan sát nữa, đó là khi chúng ta có thể thấy rằng cái thân này á, trong cái thân này không là có rất là nhiều vô số những cái loài vi khuẩn khác nhau. Có một số những cái loài thì nó sống và phụ thuộc trên xương, một số thì những cái loài vi khuẩn nó sống phụ thuộc trên tủy, và có những cái loài sống ở trong dạ dày, trong bao tử, trong ruột, và vân vân. Khi mà chúng ta quan sát như vậy và thấy rằng trong cái thân này thôi có vô số những cái loài sinh vật khác nhau, những cái loài vi khuẩn khác nhau, những cái loài sinh vật khác nhau cũng ở trong này, và nó là thành đôi thành cặp, và nó sinh nở ra nhiều cái thế hệ khác nhau nữa. Và nó là cái nơi nhà, cái thân này cũng là cái nhà của những con vi khuẩn, của những cái sinh vật khác, nhỏ bé khác, và cũng là cái bệnh viện, là cái nhà vệ sinh, là cái toilet của nó nữa. Và chúng ta quan sát như vậy, cái thân này là cái gì? Thế chúng ta dính mắc vào cái gì? Chúng ta dính mắc vào tóc, chúng ta dính mắc vào xương, chúng ta dính mắc vào tủy, chúng ta thích hay là dính mắc vào dạ dày hay là của chúng ta, hay chúng ta dính mắc vào ruột non, hay vân vân. Thế chúng ta phải tự hỏi chính mình, và chúng ta thấy rằng đó là cái cách mà để chúng ta quan sát, để thấy được và để làm giảm đi cái sự tham ái. Another way of practicing about the body is that there are 9 holes in the body, big holes like 2 eyes,
two nose, two ears. So about these 9 holes, what the Buddha used is a Mahavana. Mahavana means a big wound. Big wound. So if you have wounds, so dirty things are coming out like a pus, bad bloods. So disgusting things always coming out. This kind of thing is called the Mahavana wound. So in the same way, from the eye, from the ear, from the nose, something coming out is always very dirty. Although you may eat a very good food, like a bird nest, quite gold, you may say that. So, but when coming out from the body, or very dirty or dirty things, even in body pores, sweats are coming out. Maybe your clothes are originally very pure, very clean. Once they associate with your body, within 1 or 2 days, it becomes dirty. So you should mark in your mind. You should keep those kind of perception, those kind of thinking. So as long as you have this thinking, so you may not have a greed or craving for the people. Và chúng ta biết rằng tất cả những cái đó gọi là như Đức Phật đã nói là trong cái thân này có 9 cái lỗ lớn, hay gọi là Mahavana ở đây là 9 cái. Vana là gì? Maha là lớn và Vana 9 cái lỗ này. Vana là cái vết thương, rồi 9 cái vết thương lớn. Thì chúng ta biết rằng trong những cái vết thương đó là thì có gì xuất hiện ra, đó là máu này, mổ này, những cái thứ mà đó nó chảy ra từ trong cái vết thương. Và khi chúng ta thấy 9 cái lỗ này là gì, đó là 2 cái lỗ mắt, 2 lỗ mũi, 2 lỗ tai, miệng vân vân, thì tất cả là 9 cái lỗ này luôn liên tục là những cái thứ dơ dáy đó chảy ra liên tục. Mặc dù cho dù là chúng ta thấy rằng, ví dụ chúng ta thấy chúng ta ăn những cái đồ ăn hảo hạng đi nữa, cái đồ ăn ngon bao nhiêu đi nữa, thì khi mà nó được bài tiết ra qua những cái lỗ này thì nó đều rất là hôi thối, nó đều rất là nhờm gớm, đều rất là bất tịnh. Hay là tất cả những cái mồ hôi mà đi ra từ những cái lỗ chân lông cũng vậy. Chúng ta có thể thấy rằng chúng ta mặc cái quần áo thơm tho bao nhiêu, đẹp cỡ nào, thơm tho cỡ nào, mà chúng ta mặc ở trong thân, mặc lên người chỉ khoảng độ vài ngày thôi, 1 ngày, 2 ngày hay 3 ngày thôi, thì chúng ta sẽ thấy rằng cái quần áo nó sẽ trở nên dơ bẩn và trở nên có bốc mùi. Và cũng như vậy, chúng ta phải luôn giữ tâm để biết có những cái về quán tưởng trên những có những cái sự quán tưởng như vậy. Chúng ta có giữ tâm mà biết quán tưởng những cái sự quán tưởng, những cái nhờm gớm như vậy, những cái bất tịnh như vậy từ trong thân, thì từ từ chúng ta sẽ giảm được, sẽ bớt được, giảm được làm những cái tha mái vào những chúng sanh, và những cái người hay là những cái vật chúng sanh. Yes, Mandu. So in Pali language, for the body we call kaya. So literal meaning of kaya is ku aya. Ku is a disgusting, aya is a arising place. So arising place of disgusting things. So it is a kaya, arising things, arising place of disgusting things. So Pali language is not just a meaning, so also giving right perception. So about the body, we should have this kind of perception, arising place of disgusting things. So this kind of perception is beneficial, can reduce craving. Và cái từ Pali là nói về thân, đó là gì? Là kaya. Kaya đây là cái từ xuất phát từ gì? Là ku và aya. Ku là gì? Đó là cái sự dơ dáy, cái sự mà bất tịnh, đó là aya, cái sự xuất hiện. Aya là xuất hiện, ku aya đó là cái nơi xuất hiện, cái nơi khởi sanh, nơi sanh của những cái thứ bất tịnh, của những cái thứ nhờm gớm. Và như vậy chúng ta thấy rằng từ Pali không chỉ nói cho chúng ta biết bằng nghĩa nữa, mà khi học Pali còn cho chúng ta biết được, chúng ta hiểu được những cái tưởng, những cái sự thật đúng đắn về cái bản chất nữa của cái thân nữa. Tức là Pali thì không những là chỉ nói về ý nghĩa không, mà Pali cũng cho thấy được chúng ta có được những ý tưởng thực sự của nó, của những cái vật, của mọi thứ như vậy. Và như chúng ta có được
có những ý tưởng như vậy và lên quán tưởng như vậy, thì từ từ chúng ta sẽ loại bỏ được, làm yếu đi, loại bỏ được những cái tham ái. That we have said is so craving for the person, for the body, like that. What we left is craving for the properties. So if we attach to properties, we need to pay attention as an impermanence. So everything we have, those are temporarily used. So for a short time, after some times, it was worn, will disappeared, like our computer or phone. You know, after a few years, it will be old, will be out of date. So no more beautiful things at that time. So because of this, to reduce the craving for the properties, you should reflect as a impermanence, as a nature, as a temporary use. So in this way, you can reduce the craving. Yes. Và như vừa rồi thì chúng ta đã nói về làm thế nào để đối trị với cái tham ái và những vật hữu tri về người khác và cái thân này. Bây giờ chúng ta phải có con để làm giảm đi, làm suy yếu, làm mất đi cái tham ái vào cái tài sản vật chất bên ngoài thì sao? Thì đó tất cả chúng ta phải suy xét rằng đó là tất cả những cái tài sản chúng ta đang dùng ở đây chỉ là tạm thời thôi, và nó sẽ hỏng, nó sẽ mất đi và nó sẽ bị hỏng đi. Ví dụ như là điện thoại, phone hay computer, máy tính của chúng ta dùng một thời gian thôi, một thời gian, một vài năm, 1, 2 năm, 3 năm thì từ từ nó cũng sẽ hỏng và nó cũng trở nên lỗi thời. Và chúng ta thấy rằng chúng ta phải quán tưởng đó là cái sự anicca, cái sự vô thường của mọi thứ. Tất cả những thứ chúng ta dùng ở đây đều là vô thường, đều chỉ là tạm thời thôi. Thì như vậy khi mà chúng ta quán tưởng như thế thì từ từ tất cả thì những cái tham ái nó sẽ vào những cái vật và những cái tài sản bên ngoài nó sẽ được giảm đi. Yes. Yes, Bante, so we have maybe our time is up, so maybe we have one more question, Bante. Yes. Bây giờ thì thời gian sắp hết và chúng ta quay lại câu hỏi vừa rồi, đó là sư có nhận được cái sự pháp luân công. Pháp luân công là một cái sự thực hành thiền cùng với năng lượng energy và cái phức tạp quá từ full. Yes. I said when I practice meditation, and should I also do the Falun Gong together with meditation? So the Falun Gong here, I think somebody sent it to me. It is a type of practice like Qigong, also together with some mental power. Yeah, also including meditation and transferring energy or something. Yeah. So I practice my meditation together with Falun Gong. Yeah. So is that okay? Is that all right for me to do both together? Yeah. But they get this question. Yeah. You need to learn you are Changgong or that. Yes. Falun Gong is the also type of meditation. So they practice Qigong and also involving the energy, transferring energy, exercise energy in the body, and also doing like in the principle of truthfulness, compassion, and Khanti. Yeah, that's how I practice. Yeah. So basically, we may have two ways to practice. One is for the body, one is for the mind. So for the mind, with the meditation object, it is completed with our meditation teaching. So it is the best. So for the body, normally in the Buddhism, just to balance body, like eating properly, having a bodily posture in a balancing way. So not much the Buddha give instruction
about the bodybuilding, because body, not much focusing about the body. Maybe this perception is not good. So at most, just to be healthy. So very simple staying away may guide. So if more than that, maybe we should do be so healthy. We should do be, you know, like a bodybuilding. So it may cause attachment to the body and mind. So it is not worthy, because although we take care of this body very much, so this body will show different, will not be long. So attaching in this body will have many problems, as the body is permanent, suffering, non-self. So because of this, in the Buddha's teaching, not much focusing about the body. At most, just to be healthy. It is quite a long way forward. So if it's something is more than that, so it's something may cause to the attachment. So it may not be proper for the Buddha's teaching. Và Ngài Sayadaw có nói với chúng ta rằng, và trong giáo pháp của Đức Phật thì chúng ta có rằng có hai cái nói về thân và về tâm. Để cho cái tâm giải quyết vấn đề về tâm, để cho cái tâm khỏe, thì chúng ta tất cả những cái đối tượng thiền rất là đủ để rèn luyện cho đủ để cho chúng ta thực hành và có được cái tâm khỏe mạnh. Và khi mà để về cái vấn đề về thân thì trong giáo pháp của Đức Phật không có chú trọng nhiều, không có nói nhiều về cái thân. Ví dụ như là chúng ta không có chú trọng quá mức, để có cái mức đó là đến mức tối đa, đó là chúng ta mong muốn để có cái thân nó mạnh khỏe thôi. Còn nếu mà muốn quá mức đó thì là có thể rơi vào cái sự dính mắc. Ví dụ như là chúng ta muốn làm cho cái thân thật là to lớn, giống như là bodybuilding, là tập thể hình như vậy, để có được cái thân lớn, thân mạnh và khỏe. Thì cái quân bình, có cái sức khỏe về cái thân đó là gì? Đó là cái sự quân bình, những cái oai nghi tư thế, đó là đi, đứng, nằm hay ngồi quân bình với nhau, và có được cái thân đó là đủ có sức khỏe, đủ có sức khỏe để thực hành, đó là đủ rồi. Còn nếu mà nhiều hơn nữa thì nó sẽ rơi vào vấn đề có thể là dính mắc, giống như là muốn cái thân lớn khỏe hơn vậy nữa, rồi giống như là đi tập thể hình làm cho thân to khỏe hơn những mức cần thiết, thì như vậy thì rất là dễ rơi vào cái sự dính mắc. Nên là trong giáo pháp của Đức Phật thì không có chú trọng, không có nói nhiều về cái phát triển cái thân nó khỏe, mà chỉ cái đơn giản đó là khi có sức khỏe, đủ sức khỏe để thực hành, đủ sức khỏe là được rồi, chứ không cần quá là khỏe. Còn cái tâm thì vấn đề của tâm thì tất cả cái đối tượng thiền Đức Phật dạy thì đủ cho chúng ta giải quyết vấn đề về tâm. Còn về thân thì Sayadaw khuyên rằng chúng ta không quá nhưng mà chú trọng hay là dính mắc, mà muốn phát triển để thân quá khỏe, giống như cái lực sĩ hay là những người mà bodybuilding, tập thể hình như vậy, thì nó sẽ rơi vào cái sự dính mắc. Yes, Sayadaw. So Sayadaw, may Sayadaw leads us for the sharing of merit. Yeah. Chúng ta sẽ đọc theo Ngài Sayadaw và chúng ta bắt đầu hồi ứng và chia phước. Etawata cha amehi. Etawata cha mehi. Sambadam punya sambadam. Sambadam punya sambadam. Sattādevamanussānaṃ. Sattādevamanussānaṃ. Sambati saitiya. Napa sambati sitiya. Nyātinang hodu. Idame nyātinang hontu. Sukita hontu nyātayo. Sukita hontu nyātayo. Idame punyam. Idame punyang. Awakayam. Asawakayam. Hodu. Ahang hontu. Mama punya bhagam. Mama punya bhagam. Sadanam. Sapa satanang. Pachemi. Pachemi. Sabe. Te sabe. Samam. Me samang. Bhagam. Punya bhagam.
Labandu. Sadhu, sadhu, sadhu. Kami. Nam mô Buddhāya, Nam mô Dhammāya, Nam mô Sanghāya. Thank you, Sayadaw, for your patience, kindness, and wisdom in answering all our questions, and for your wonderful Dhamma talk. And thank you, Bante Pawarathamika, for your kindness in translating for us today. We would like to share all our merits that we have accumulated by keeping Sila, learning Dhamma, and practicing Dhamma to Paok Sayadaw. May Sayadaw be strong, healthy, and long life. We would like to thank everyone for your time and participation. See you all in the next Dhamma class. May all be well and happy. May the light of Dhamma always shine upon us. Sadhu, sadhu, sadhu. Chúng con xin kính tri ân Ngài Sayadaw đã thuyết một thời Pháp thật tuyệt vời, và sự từ bi, trí tuệ của Ngài dẫn dắt cho chúng con. Và kính tri ân Bante Pháp Thắng đã từ bi thông dịch cho chúng con. Chúng con xin kính dâng đến Ngài Paok Sayadaw những quả phước mà chúng con đã trong sạch làm đây bằng cách giữ giới, học Pháp và hành Pháp. Chúng con kính mong Ngài Paok Sayadaw Pháp thể kinh an, thân tâm an lạc, để mãi là bóng mát che chở cho chúng con. Xin kính cảm ơn quý vị đã tham gia buổi thính Pháp ngày hôm nay. Xin hẹn tất cả vào buổi học lần sau. Thay mặt ban tổ chức, chúng con xin kính chúc chư Tăng, Phật tử, đại chúng luôn luôn được hạnh phúc an lành. Nguyện mong hồng ân Tam Bảo luôn soi sáng, hộ trì cho chúng ta. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you, Sayadaw. Thank you, Bante. Thank you, Bante.